Ta-da, lại là mình đây. Hôm nay mình sẽ review về Sonmeri Heritage mới. Em này đang làm mưa làm gió suốt những ngày qua bởi thiết kế mang sắc vàng mới lạ với bảng màu nồng ấm. Cùng xuống quát thôi nào. Màu 19 là sắc đỏ lạnh. Em này không hề kén môi, phù hợp cho cả đi học và đi làm nha. Đánh long môi và phun môi đều xinh luôn. Màu son tiếp theo là V20 tông đỏ cam cháy. Tông này định da và trắng tăng cực kỳ. Một màu son mang chút cổ điển nhưng không kém phần xinh tươi thì đừng quên bỏ túi màu son này nhé. Tông tiếp theo V21 Tiger Wind. Em này là sắc đỏ pha nâu ấn tượng, phù hợp với mọi tông da. Màu tiếp theo V22 là sắc đỏ gạch ánh nâu mềm mại. Tông này cực kỳ tây và trendy nha. Hiện tại shop mình có sẵn full 4 màu từ V19 đến V22. Mọi người có thể qua trực tiếp shop lấy nhé. Khách ở xa inbox mình gửi link Shopee cho để được free ship nè. Cùng nhớ lại bảng màu son xinh xuất sắc của Merzi Heritage Velvetin và tác bạn bè đến Long Vân để dành em ấy về thôi nào.